Rồi trúng ổ cá rô rồi. Có lươn nữa. Lươn rồi, xác định luôn. Lươn này vô bị rắn trung xử rồi chứ đâu. Ôi mày chưa, mày chưa. Quá chừng luôn. Xin chào mọi người, chúc mọi người buổi sáng vui vẻ ha. Sáng nay mình đi thăm mấy cái bẫy cá mình đặt trên ruộng nè mọi người. Này nước lên quá chừng luôn, đặt mấy cái bẫy trên ruộng. Đặt ngay đường nước đó, lên ruộng cái bẫy nha. Biết có cá không mà thấy con em cua rồi đó. Ồ, có thép gông nữa mọi người ơi, cái này. Này lên ruộng mấy thép gông là xiềng luôn á. Toàn là cá sặc là nhiều. Cá sặc với cua. Phần lớn là vậy. Ốc là nhiều với cua. Cá sặc. Đặt ở đây một cái nữa nè mọi người. Đây đường nước lên ruộng nhìn rất là im luôn nha. Thấy con gì giận giận đây. Ôi cha mẹ ơi. Em gắn trung nè. Tưởng có cá gì. Em gắn trung hả? Thôi trúng ổ cá rô rồi. Có lươn nữa. Lươn rồi, xác định luôn. Lươn này vô bị rắn trung xử rồi chứ đâu. Quá trời mọi người kia rồi bớt cái thau ăn hồi nó còn rắn nó cùi ra ôi mày chưa mày chưa quá chừng luôn.
rất nhiều cái sặc luôn nha mọi người. Rất là nhiều cái sặc luôn nè. Thì mình lượm cái sặc mình bỏ vô xô. Nếu còn nào sống mình sẽ gọng nó. Quá chừng luôn mọi người. Nhóc luôn. Cái sạch tươi không? Quá trời ốc luôn. Quá trời cái sạch luôn. Cá lau kiến nè, cái này cá nhỏ mình thả luôn. Nhỏ quá ăn. Cá bự có thể nướng ăn đó mọi người. Cá nhỏ bỏ nó luôn.